Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Tại hội nghị thượng đỉnh của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường tuyên bố Bắc Kinh sẵn sàng ký kết một bộ quy tắc ứng xử, giải quyết mọi tranh chấp với ASEAN trên Biển Đông. Liệu đây là cam kết chắc như đinh đóng cột hay chỉ là lời nói gió bay? Tỏ ra hòa hảo với các nước Đông Nam Á, nhưng Trung Quốc không giấu được sự hung hăng khi lần đầu tiên điều động hẳn siêu trực thăng tấn công, oanh tạc vùng trời Đài Loan. Trước nanh vuốt của Bắc Kinh, Washington ra mặt nâng đỡ, nỗ lực giúp Đài Bắc gia nhập Liên Hợp Quốc. Động thái vuốt mặt không nể mũi này khiến Bắc Kinh nổi cơn tam bành, lên án Mỹ dám ngang nhiên bóp méo nguyên tắc một Trung Quốc. Màn đấu đá kịch liệt này đang diễn ra như thế nào? Hãy tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Nối gót Mỹ, phái đoàn nghị viện châu Âu tuyên bố đến thăm Đài Loan vào tuần tới. Trung Quốc nhảy dựng lên thách thức EU, đừng để thấy quan tài mới đổ lệ. Một số tin tức đáng chú ý khác. Các thượng nghị sĩ kêu gọi Tổng thống Biden miễn trừng phạt Ấn Độ vì mua vũ khí của Nga. Nga nghi ngại khi Đức và Pháp giữ im lặng khi Ukraine đe dọa tấn công tên lửa. Bà Merkel trở thành thủ tướng tạm quyền Đức. Trung Quốc tiết lộ Taliban đã xây dựng nhiều chính sách tích cực. Pháp yêu cầu Trung Quốc tiết lộ cam kết về khí hậu trước thềm hội nghị thượng đỉnh. Chuyên gia kêu gọi các nước đùm bọc nhau chống biến đổi khí hậu. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hãng thông tấn Tân Hoa Xã đưa tin, hôm 26 tháng 10, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã tham gia hội nghị thượng đỉnh của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN. Trong đó, ông tuyên bố Bắc Kinh sẵn sàng ký kết một bộ quy tắc ứng xử trên Biển Đông với các nước này. Hiện nhiều nước như Việt Nam, Malaysia, Indonesia đang vô cùng bất bình trước những yêu sách về chủ quyền đầy phi lý của Trung Quốc ở Biển Đông. Do đó, Thủ tướng Lý tránh nhắc đến vấn đề này tại hội nghị thượng đỉnh. Ông chỉ đưa ra những lời đầy thiện chí như hòa bình ở Biển Đông, phục vụ lợi ích chung của Trung Quốc và các nước ASEAN, và kêu gọi đôi bên nên mở rộng các hoạt động hợp tác hàng hải thiết thực, đồng thời nhanh chóng hướng tới một thỏa thuận về bộ quy tắc ứng xử trong khu vực. Hồi tháng 8, hai bên đã nhất trí về phần mở đầu của bộ quy tắc ứng xử nhằm ngăn ngừa tranh chấp ở Biển Đông. Bắc Kinh đang hy vọng các cuộc đàm phán giải quyết mâu thuẫn trong khu vực sẽ chỉ diễn ra giữa các bên liên quan, chứ không có sự tham gia của Hoa Kỳ hay những nước khác. Bên cạnh đó, ông Lý khẳng định quan hệ giữa Trung Quốc và các quốc gia thành viên ASEAN đang phát triển một cách lành mạnh và ổn định. Điều này minh chứng qua việc đôi bên đã nhiệt thành giúp đỡ lẫn nhau trong đại dịch COVID-19. Vị Thủ tướng tuyên bố Trung Quốc sẵn sàng hỗ trợ nguồn vaccine ngừa SARS-CoV-2 và nhiều gói viện trợ khác cho khu vực Đông Nam Á. Ông cũng nhấn mạnh Bắc Kinh sẽ nỗ lực để sớm khởi động Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP, gồm 15 quốc gia chủ yếu từ Đông Á. Đồng thời, nhà lãnh đạo kêu gọi các quốc gia thành viên ASEAN ủng hộ nỗ lực của nước này trong việc tham gia Hiệp định Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, trong bối cảnh Đài Loan cũng đang trên đường đua gia nhập vào hiệp ước thương mại này. Kể từ khi nộp đơn gia nhập CPTPP vào tháng 9, Trung Quốc đã nhanh chóng lấy lòng các nước thành viên của tổ chức. Chủ tịch Tập Cận Bình đã gọi điện cho Tổng Bí thư Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long, kêu gọi hai nước ủng hộ Bắc Kinh được gia nhập CPTPP. Việt Nam và Singapore đều tỏ thái độ tích cực với đề xuất của Trung Quốc. Hiện Trung Quốc đang tỏ thái độ hòa hảo với các nước ở khu vực Đông Nam Á, nhưng các nước hiểu rằng không thể chủ quan trước tham vọng bá quyền của nước này. Trên thực tế, ông lớn châu Á vẫn không ngừng điều động những chiến binh đáng gờm của mình đi uy hiếp các bên yếu thế trong khu vực, phục vụ cho tham vọng bành trướng thế lực, điển hình là câu chuyện Đài Loan. Hôm 26 tháng 10, Trung Quốc đã điều động 7 máy bay quân sự áp sát vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Trong số đó, có 3 loại chiến đấu cơ chưa từng xuất kích nhận nhiệm vụ thử lửa không quân hòn đảo. Cơ quan phòng vệ Đài Loan MND cho biết, trong đợt xâm nhập mới nhất nhằm vào góc Tây Nam của hòn đảo, Trung Quốc đã điều 5 máy bay quân sự cánh cố định, gồm một máy bay vận Shanxi I-8 C-3, một máy bay tác chiến điện tử I-8, một máy bay trinh sát I-8 và 2 chiến đấu cơ Shenyang J-16. Theo MND, điểm đáng chú ý là sự xuất hiện của một trực thăng chở hàng Mi-17 và một siêu trực thăng tấn công WZ-10. Như vậy, đây là lần đầu tiên ông lớn châu Á tung loạt khí tài khủng gồm máy bay vận tải quân sự I-8C-3, trực thăng chở hàng Mi-17 và trực thăng tấn công WZ-10 uy hiếp vùng trời Đài Loan. Đáp lại, không quân hòn đảo đã điều động lực lượng tuần tra trên không CAP theo dõi dàn máy bay này, đồng thời phát cảnh báo bằng sóng vô tuyến và triển khai tên lửa đất đối không. Trong cuộc chiến không mấy cân sức với Trung Quốc trên nhiều mặt trận, từ quân sự, ngoại giao đến kinh tế, Đài Loan có Mỹ giúp sức. Theo Reuters, vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã công khai kêu gọi các nước thành viên Liên Hợp Quốc hỗ trợ Đài Loan tham gia tích cực và có ý nghĩa trong tổ chức toàn cầu này, chống lại nỗ lực gây áp lực, kiên quyết tuyệt đường Đài Loan tiếp cận các cơ quan quốc tế của Trung Quốc. Động thái này hiển nhiên khiến Bắc Kinh nóng mặt. Hôm 27 tháng 10, người phát ngôn của Đại sứ quán Trung Quốc tại Mỹ lập tức đưa ra thông điệp chỉ trích chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden.
phía Bắc Kinh kiên quyết bác bỏ phát biểu của Ngoại trưởng Mỹ và cáo buộc việc Hoa Kỳ ủng hộ hòn đảo gia tăng sự hiện diện trên trường quốc tế chính là mối đe dọa lớn nhất đối với hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Đại sứ quán Trung Quốc đưa ra thông điệp rằng nguyên tắc một Trung Quốc vốn dĩ đã được cộng đồng quốc tế công nhận rộng rãi và đây cũng là điểm mấu chốt trong quan hệ ngoại giao của Bắc Kinh với các nước khác. Do đó, Hoa Kỳ không được quyền thách thức và bóp méo. Cơ quan này viện dẫn khoảng 180 quốc gia, bao gồm Washington đã thiết lập quan hệ ngoại giao với Bắc Kinh trên cơ sở tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc. Do đó, việc Đài Loan tham gia vào Liên Hợp Quốc cũng phải tuân theo quy tắc này. Phía Trung Quốc chỉ trích sự nâng đỡ của Hoa Kỳ dành cho chính quyền Đài Loan trên trường quốc tế đã khiến hòn đảo càng lún sâu vào con đường sai lầm, đe dọa hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Cơ quan ngoại giao Bắc Kinh nhấn mạnh, Đài Loan hiện vẫn có thể tiếp cận thông tin từ Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế, các chuyên gia y tế của hòn đảo cũng có thể tham gia vào cuộc họp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO trên cơ sở nguyên tắc một Trung Quốc. Đại sứ quán Trung Quốc tại Mỹ nhắc lại khoảng 50 năm trước, Mỹ đã cố gắng thổi phồng lý thuyết hai Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc nhưng không thành. Đồng thời, cảnh báo sự ủng hộ và khiêu khích trắng trợn của Washington với các chuẩn mực cơ bản của quan hệ quốc tế lần này cũng sẽ chắc chắn thất bại. Cơ quan này kêu gọi Washington giữ vững nền tảng chính trị của quan hệ song phương Mỹ-Trung là nguyên tắc một Trung Quốc và 3 thông cáo chung. Trong khi đó, cựu đại sứ Mỹ tại Trung Quốc G. Stapleton Roy cho rằng tình hình ở eo biển Đài Loan đã đến mức nguy hiểm và Washington nên hành động để Bắc Kinh tin tưởng rằng Mỹ luôn ủng hộ chính sách một Trung Quốc. Ông cảnh báo hai nước đang phải đối mặt với tình huống tồi tệ nhất kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao 42 năm trước. Ông Roy vốn là một cựu quan chức ngoại giao cấp cao của Hoa Kỳ và là học giả xuất sắc tại Viện Kissinger của Trung tâm Wilson về Mỹ-Trung. Tại diễn đàn trực tuyến Xiangshan ở Bắc Kinh diễn ra vào tối 25 tháng 10 với sự tham gia của 50 học giả cấp cao, sĩ quan quân đội, cựu quan chức ngoại giao từ Trung Quốc và hơn 20 quốc gia, tổ chức quốc tế, ông Roy đã đưa ra mối quan ngại về quan hệ Mỹ-Trung ở thì hiện tại. Trong đó, cựu quan chức cảnh báo tình hình eo biển Đài Loan đang dần hóa thành chảo lửa và đề nghị Mỹ tránh châm ngòi cho cuộc xung đột quân sự trong khu vực bằng cách củng cố lòng tin của Trung Quốc thông qua việc kiên định tuân thủ chính sách một Trung Quốc. Đồng thời, ông khuyến khích chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cam kết giải pháp hòa bình cho vấn đề Đài Loan để phục vụ lợi ích cơ bản của Mỹ, xoa dịu căng thẳng với Bắc Kinh. Ông Roy cũng cho biết, việc Mỹ xây dựng các liên minh trong khu vực như Bộ Tứ Kim Cương Quad, Hiệp ước An ninh Ba Bên, AUKUS, hỗ trợ Úc sản xuất tàu ngầm hạt nhân đã gây ra lo ngại về một cuộc chạy đua vũ trang giữa các nước trong khu vực. Tại phiên họp đầu tiên với chủ đề các mối quan hệ giữa các cường quốc và an ninh châu Á-Thái Bình Dương, ông Roy cho biết nếu hai cường quốc quyết so kè đến cùng, khả năng xảy ra đối đầu quân sự và phổ biến vũ khí hạt nhân sẽ rất cao và các nước Đông Nam Á sẽ buộc phải chọn phe, không nước nào được hưởng lợi từ những cuộc đối đầu như vậy cả. Đại biểu đến từ các quốc gia châu Á-Thái Bình Dương như Hàn Quốc và Nhật Bản cũng tỏ rõ sự lo lắng khi căng thẳng Trung Mỹ ngày một leo thang. Ông Moon Chung-in, cựu cố vấn đặc biệt của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in về đối thoại và an ninh quốc gia, đồng ý với ý kiến của cựu đại sứ Mỹ và cho biết việc Trung Mỹ không ngừng đấu đá khiến các nước trong khu vực như ngồi trên đống lửa, không thể loại trừ khả năng xảy ra một cuộc chiến tranh lạnh giữa hai cường quốc. Cựu Trung tướng lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản Yamaguchi Noburu nhấn mạnh sẽ không có kẻ thắng người thua trong cuộc chiến này. Vào tuần tới, một phái đoàn nghị viện châu Âu sẽ tới Đài Bắc hội đàm với các quan chức cấp cao của chính quyền hòn đảo. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, ông Raphael Glucksmann, thành viên nghị viện châu Âu, người có quan điểm gay gắt với các vấn đề vi phạm nhân quyền của Trung Quốc, sẽ dẫn đầu phái đoàn đến thăm Đài Loan. Các quan chức được yêu cầu giữ im lặng về chi tiết chuyến đi để tránh những rủi ro an ninh cho đến khi phái đoàn trở về châu Âu. Dự kiến giới chức châu Âu sẽ hội đàm với các nhà lãnh đạo cơ quan tư pháp, cơ quan ngoại giao Đài Loan, người đứng đầu cơ quan phụ trách các vấn đề và chính sách về kỹ thuật số của hòn đảo Audrey Tan. Được biết, chuyến thăm này của Nghị viện châu Âu diễn ra sau khi phái đoàn Thượng viện Pháp đến hòn đảo vào đầu tháng 10. Hiện người đứng đầu cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp đang có chuyến công du các nước tại khu vực Trung và Đông Âu để củng cố quan hệ song phương. Phái đoàn Trung Quốc tại Liên minh châu Âu đã đăng lên Twitter phản đối chuyến đi sắp tới. Phía Bắc Kinh nêu quan điểm, nếu phái đoàn nghị viện châu Âu không từ bỏ ý định thăm Đài Bắc, thì rõ ràng EU đang cố tình vi phạm nghiêm trọng cam kết đối với chính sách một Trung Quốc, phá hoại sự phát triển lành mạnh của quan hệ Trung Quốc-EU. Ông lớn châu Á thề sẽ đưa ra những hành động đáp trả phù hợp tùy theo tình hình. Như vậy, cả Mỹ và châu Âu đều đồng loạt chọc giận Trung Quốc. Hiện tại, sợi dây duy nhất có thể níu kéo quan hệ giữa các bên là kinh tế. Thực vậy, nếu trên các mặt trận quân sự ngoại giao, Washington và Bắc Kinh khó tìm được tiếng nói chung, thì về lĩnh vực kinh tế, hai ông lớn tỏ ra nồng ấm hơn. Truyền thông Trung Quốc Yu Tangchang cho biết, Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc và Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen đã có cuộc hội đàm trực tuyến trao đổi thẳng thắn về tình hình kinh tế vĩ mô hiện nay, cũng như thúc đẩy hợp tác song phương và đa phương.
Các cuộc hội đàm đã diễn ra theo tinh thần của cuộc điện đàm giữa các nguyên thủ Trung Quốc và Hoa Kỳ vào ngày 10 tháng 9 nhằm tăng cường hợp tác chiến lược và kiểm soát đúng đắn những khác biệt. Hiện kinh tế được xem là chìa khóa hàng đầu trong chương trình nghị sự của Hoa Kỳ để giải quyết những khúc mắc trong vấn đề đối nội và đối ngoại. Đầu năm nay, bà Yellen thừa nhận việc Trung Quốc và Mỹ tách rời trên thương trường là không khôn ngoan, không phải chỉ Trung Quốc cần Mỹ mà Mỹ cũng cần Trung Quốc. Chuyên gia Trung Quốc Lý Hải Đông cho biết, đầu năm nay, phía Hoa Kỳ đã đưa ra các biện pháp cứng rắn, gia tăng tranh chấp với Trung Quốc nhằm củng cố vai trò lãnh đạo toàn cầu của mình. Tuy nhiên, tình hình kinh tế hiện tại của Mỹ thực ra không mấy lạc quan. Việc tạo áp lực một cách mù quáng lên Trung Quốc cuối cùng sẽ gây thiệt hại cho chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden và các nhóm lợi ích khác nhau ở quốc gia này. Nếu ông Biden muốn tạo ra một vài đột phá về chính sách đối ngoại, đặc biệt là về kinh tế và thương mại trong nhiệm kỳ của mình, thì đó nên là các chính sách với Bắc Kinh, ông nói. Với tư cách là hai nền kinh tế hàng đầu thế giới, hai quốc gia đóng góp hơn 50% tăng trưởng kinh tế toàn cầu. Do đó, quan hệ thương mại Mỹ-Trung có ý nghĩa sống còn đối với cả hai quốc gia và thế giới nói chung. Chu Giang Tăng Sang bình luận, chỉ khi Trung Quốc và Hoa Kỳ hợp tác để duy trì nguồn cung và kích cầu, thì nền kinh tế thế giới mới có thể nhanh chóng phục hồi sau đại dịch. Mỹ cần điều chỉnh chính sách Trung Quốc của mình để đưa mối quan hệ hợp tác về đúng quỹ đạo. Trong các cuộc đàm phán gần đây, phía Bắc Kinh đã bày tỏ quan ngại về các vấn đề, bao gồm việc Mỹ dỡ bỏ thuế quan và lệnh trừng phạt bổ sung, đồng thời yêu cầu chính quyền Washington đối xử công bằng với các doanh nghiệp Trung Quốc. Trong một thông tin đáng chú ý khác, hai thượng nghị sĩ Hoa Kỳ vừa có lời thúc giục Tổng thống Joe Biden từ bỏ các lệnh trừng phạt đối với Ấn Độ về việc mua hệ thống phòng không S-400 của Nga, nói rằng một biện pháp trừng phạt như vậy sẽ gây nguy hiểm cho sự hợp tác ngày càng tăng. Theo Reuters, Ấn Độ đã ký một thỏa thuận trị giá 5,5 tỷ đô la Mỹ với Nga vào năm 2018 cho 5 trong số các hệ thống tên lửa đất đối không dùng để phòng thủ trước các đối thủ lâu năm là Pakistan và Trung Quốc. Và tất nhiên, thỏa thuận này đã gây ra xích mích với Hoa Kỳ, bởi vào năm 2017, Mỹ đã thông qua đạo luật chống đối thủ của Mỹ thông qua trừng phạt CAATSA. Bộ luật được ban hành để buộc Nga phải chịu trách nhiệm về việc can thiệp vào bầu cử Mỹ, tấn công mạng và bắt nạt Ukraine. Ngoài ra, còn có điều khoản cho thấy bất kỳ quốc gia nào tham gia vào lĩnh vực quốc phòng và tình báo của Nga đều có thể phải đối mặt với các lệnh trừng phạt. Tuy vậy, Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa John Cornyn và Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Mark Warner đã viết một bức thư gửi đến Tổng thống Biden hôm thứ Ba 26 tháng 10, kêu gọi sự miễn trừ với lý do an ninh quốc gia và ưu tiên cho sự hợp tác rộng lớn hơn. Chúng tôi tin rằng an ninh quốc gia bắt buộc phải từ bỏ các lệnh trừng phạt, các thượng nghị sĩ cho biết trong lá thư mà họ đưa ra trong một thông cáo báo chí. Các thượng nghị sĩ cho rằng việc họ viết thư gửi Tổng thống trước lo ngại về việc chuyển giao các hệ thống của Nga sẽ kích hoạt các lệnh trừng phạt đối với Ấn Độ theo đạo luật CAATSA. Trong một tình cảnh tương tự, Hoa Kỳ đã đặt các biện pháp trừng phạt đối với Thổ Nhĩ Kỳ vì đã mua thiết bị tương tự vào năm ngoái. Thông tin từ Reuters cho biết thêm rằng Ấn Độ đã giảm tiền mua các hệ thống S-400 và tổ hợp tên lửa đầu tiên dự kiến sẽ bắt đầu được triển khai vào cuối năm nay. Theo thống kê, xuất khẩu vũ khí của Nga sang Ấn Độ từ năm 2016 đến năm 2020 đã giảm 53% so với giai đoạn 5 năm trước đó. Mặt khác, các hợp đồng quốc phòng của Ấn Độ với Hoa Kỳ đang tăng lên với doanh thu đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ trong năm tài chính 2020. Các thượng nghị sĩ cho biết đây là những xu hướng tích cực, do vậy hai thượng nghị sĩ Mỹ cho rằng việc áp đặt các biện pháp trừng phạt vào thời điểm này có thể làm giảm hợp tác sâu sắc hơn với Ấn Độ trên tất cả khía cạnh của mối quan hệ song phương. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết Đức và Pháp đang giữ im lặng trước việc Ukraine đe dọa tấn công tên lửa vào Nga. Bà Zakharova đặt ra yêu cầu hai nước này phải đưa ra đánh giá của họ về việc này ảnh hưởng như thế nào đến tiến trình đàm phán bộ tứ Normandy, gồm 4 nước Nga, Pháp, Đức, Ukraine. Phát ngôn viên Zakharova còn nhấn mạnh thêm rằng sự thiếu phản ứng của Đức và Pháp đang đặt ra nhiều nghi vấn. Theo bà Zakharova, Pháp và Đức không phản ứng trước việc Ukraine công khai phá hoại các hiệp định Minsk và sự suy thoái gần đây để đe dọa Nga một cách công khai. Được biết, hiệp định Minsk được ký kết ngày 12 tháng 2 năm 2015 tại thủ đô Minsk, Belarus. Hiệp định bao gồm các gói biện pháp ngừng bắn, rút vũ khí, trao đổi tù nhân, bầu cử địa phương ở Donbass, cải cách hiến pháp ở Ukraine và thiết lập các nhóm công tác về an ninh chính trị, kinh tế, nhân đạo. Chúng tôi kêu gọi các nhà chức trách Đức và Pháp, những người ủng hộ các cuộc họp theo định dạng Normandy mới, đánh giá cách các mối đe dọa trực tiếp của các chính trị gia Ukraine chống lại Nga, tạo điều kiện thuận lợi cho tiến trình đàm phán và kêu gọi người dân Ukraine suy nghĩ về nơi mà các tuyên bố quân sự hiếu chiến của các chính trị gia Ukraine có thể dẫn đến. Bà Zakharova lưu ý. Bà lưu ý rằng những phát biểu của Kiev liên quan đến một cuộc tấn công tên lửa vào Nga và bắt đầu một chiến dịch quân sự toàn diện không thể không gây lo ngại. Bà nhấn mạnh rằng luận điệu của giới lãnh đạo Ukraine có lợi cho NATO vẫn đang tiếp tục tích cực quân sự hóa Ukraine và đồng hóa khối này về mặt quân sự.
Trong một thông tin đáng chú ý về lĩnh vực vũ trụ, giám đốc điều hành của tập đoàn vũ trụ Roscosmos của Nga, Dmitry Rogozin tin rằng có một dấu hỏi lớn về việc liệu vòng đời của trạm vũ trụ quốc tế ISS có thể kéo dài đến năm 2030 hay không. Một số bước phát triển rất quan trọng đang ở trước mắt chúng tôi. Chúng tôi hoàn toàn biết rằng ISS hiện đang tăng tốc về đích. Người Mỹ đang suy đoán về khả năng 2030 sẽ kết thúc vòng đời của ISS. Hy vọng của tôi về điều này đang mỏng dần. Ông Rogozin nói trong một cuộc họp báo bên lề Đại hội du hành vũ trụ quốc tế ở Dubai. Ông Rogozin nhận xét rằng tại đại hội đã có nhiều cuộc thảo luận giữa các chuyên gia về việc tạo ra một trạm vũ trụ mới. Đại hội phi hành gia quốc tế lần thứ 72 đang diễn ra tại Trung tâm Thương mại Thế giới của Dubai vào ngày 25 đến ngày 29 tháng 10 với sự tham gia của các trưởng cơ quan vũ trụ từ các quốc gia khác nhau, đại diện ngành công nghiệp vũ trụ, nhà sản xuất thiết bị và các nhà khoa học giải quyết các vấn đề liên quan đến không gian. Các chuyên gia đang trình bày thành tựu của họ và thảo luận về kế hoạch cho các sứ mệnh không gian trong tương lai. Bà Angela Merkel hôm 26 tháng 10 đã nhận quyết định miễn nhiệm từ Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier. Theo đó, bà Merkel từ nay chuyển sang vị trí Thủ tướng tạm quyền sau 16 năm lèo lái nước Đức và châu Âu và sẽ rời nhiệm sở khi chính phủ mới được thành lập. Tổng thống Steinmeier cảm ơn bà Merkel đã dìu dắt đất nước vượt qua những giai đoạn khó khăn, đặc biệt là trong nhiệm kỳ 4 năm cuối cùng. Ông Steinmeier nhắc đến đại dịch Covid-19, Anh quốc rời khỏi Liên minh châu Âu và chính phủ Mỹ dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump rất ít hoặc không quan tâm tới trật tự quốc tế, quan hệ đối tác xuyên Đại Tây Dương. Đảng SPD đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tháng 9, hiện đang thảo luận để thành lập chính phủ liên minh với Đảng Xanh và Đảng Dân Chủ Tự Do. Chính phủ mới sẽ khép lại 4 nhiệm kỳ liên tiếp của bà Merkel. Dù có luyến tiếc, nhưng nhiều người trẻ ở Đức cũng mong muốn có sự đổi mới về chính sách của quốc gia. Không có bất kỳ hạn chế nào đối với quyền lực của Thủ tướng tạm quyền. Tuy nhiên, bà Merkel nổi tiếng là người tìm kiếm sự đồng thuận, và các đời thủ tướng trước cũng không đưa ra các quyết định bước ngoặt vào giai đoạn chuyển tiếp quyền lực. Mặt khác, cũng không có hạn chót để thành lập chính phủ mới. Vào năm 2017, từ lúc bắt đầu ngày bầu cử đến khi bà Merkel tuyên thệ nhiệm kỳ thứ tư, và cuối cùng, quá trình này kéo dài kỷ lục 171 ngày. Trước đó, thỏa thuận thành lập chính phủ liên minh mất từ 23 đến 87 ngày. Hiện giờ, lãnh đạo các đảng SPD, Đảng Xanh và Dân Chủ Tự Do kỳ vọng sẽ bầu ra thủ tướng mới vào tuần đầu tiên của tháng 12. Tân thủ tướng nhiều khả năng là ông Olaf Scholz của đảng SPD, người từng giữ chức phó thủ tướng kiêm Bộ trưởng Tài chính Đức trong chính quyền của bà Merkel năm 2018. Hôm 26 tháng 10, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết các cuộc hội đàm với các quan chức cấp cao của chính quyền Taliban đã diễn ra tốt đẹp, đôi bên đã tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau. Trước đó, ông Vương đã có cuộc gặp với quyền Phó Thủ tướng Afghanistan Mullah Abdul Ghani Baradar và quyền Ngoại trưởng Amir Khan Muttaqi tại thủ đô Doha của Qatar. Ông cho biết Taliban đã có những chính sách đối nội và đối ngoại tích cực, bao gồm kế hoạch bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của phụ nữ và trẻ em, chống lại lực lượng cực đoan. Ông kêu gọi cộng đồng quốc tế đề cao sự bình đẳng, tăng cường giao tiếp với tất cả phe chính trị ở Afghanistan và tích cực hỗ trợ các bên đạt được sự đồng thuận. Chúng tôi không tán thành việc gây sức ép một cách mù quáng và càng phản đối những màn đe dọa trừng phạt khắc nghiệt, ông nói, đồng thời nhấn mạnh mọi nỗ lực can thiệp vào nội bộ của một quốc gia đều vi phạm các chuẩn mực cơ bản trong quan hệ quốc tế. Miễn là chúng tôi vẫn kiên nhẫn, tiến hành một cách có trật tự và tích cực tương tác với chính phủ lâm thời Afghanistan, cũng như các đảng và nhóm dân tộc khác, tôi tin rằng Taliban sẽ có được hướng đi đúng đắn và hòa nhập vào cộng đồng quốc tế, ông nói. Vị Ngoại trưởng khẳng định Trung Quốc sẽ ủng hộ người dân Afghanistan tìm con đường phát triển phù hợp với điều kiện quốc gia của mình, không tư lợi. Ông Vương cũng yêu cầu Mỹ và đồng minh phải chịu trách nhiệm cho những khủng hoảng mà Kabul đang phải đối mặt, đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế đảm bảo thực hiện đúng nguyên tắc Afghanistan phải do người dân nước này làm chủ. Chuyển sang một số tin tức liên quan đến cuộc chiến chống biến đổi khí hậu. Trong cuộc điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm 26 tháng 10, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã yêu cầu chính quyền Bắc Kinh tiết lộ với quốc tế một số tín hiệu về cam kết của nước này trong biến đổi khí hậu trước thềm hội nghị thượng đỉnh COP26 của Liên Hợp Quốc. Bên cạnh đó, ông Macron cũng khuyến khích ông Tập nêu rõ các mục tiêu của Trung Quốc trong nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu và đạt được tiến bộ cụ thể nhằm chấm dứt sự phụ thuộc của Trung Quốc vào than đá. Đồng thời, ông chủ điện Elysee hy vọng châu Âu và Bắc Kinh sẽ xây dựng mối quan hệ thương mại dựa trên nguyên tắc có đi có lại, nhất là về khả năng tiếp cận thị trường. Hiện, Trung Quốc là một trong những quốc gia phát thải lượng lớn khí nhà kính nhưng chưa đưa ra mục tiêu khí hậu mới. Nước này đã đặt mục tiêu đạt trung hòa carbon trước năm 2060 và ngừng tăng lượng khí thải trước năm 2030. Hội nghị COP26 sẽ khai mạc vào ngày 31 tháng 10 và kéo dài đến ngày 12 tháng 11 tại thành phố Glasgow, Scotland. Giới chức các nước đang lo ngại rằng hội nghị này sẽ khó đạt được các thỏa thuận đột phá như tại Paris năm 2015.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ không tham dự hội nghị. Nhà tự nhiên học người Anh David Attenborough vừa đưa ra lời cảnh báo tới các nhà lãnh đạo thế giới rằng sẽ là quá muộn để giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu nếu hội nghị thượng đỉnh về khí hậu của Liên Hợp Quốc COP26 tại Scotland không thành công. Ông cho rằng các quốc gia phát triển cần có trách nhiệm hành động một cách kiên quyết. Nước Anh sẽ tổ chức hội nghị COP26 tại Glasgow vào ngày 31 tháng 10. Đây được xem là cơ hội lớn cuối cùng để thế giới làm chậm tình trạng nóng lên toàn cầu bằng cách thuyết phục các nhà lãnh đạo đưa ra những cam kết cứng rắn hơn về chống biến đổi khí hậu. Trong cuộc phỏng vấn với BBC, ông Attenborough nói rằng sẽ thực sự thảm khốc nếu các quốc gia giàu có không hỗ trợ những quốc gia nghèo hơn vì thời gian cho chúng ta không còn nhiều, sẽ muộn màng nếu chúng ta không hành động ngay bây giờ. Ông cho rằng các cường quốc có nhiệm vụ giúp đỡ các nước nghèo hơn vì công nghiệp hóa là một trong những yếu tố chính thúc đẩy biến đổi khí hậu. Vị chuyên gia cảnh báo rằng toàn bộ khu vực châu Phi sẽ sớm trở thành nơi con người không thể sống được nữa. Ông chỉ trích việc một số người vẫn xem các đám cháy hoành hành ở Úc và Mỹ chỉ là sự cố, trong khi các hiện tượng thời tiết cực đoan đã cho thấy các nhà khoa học về khí hậu đã đúng khi đưa ra lời cảnh báo về nhiệt độ tăng trong 20 năm qua. Trước đó hôm 25 tháng 10, Liên Hợp Quốc cảnh báo nồng độ khí nhà kính đã đạt mức kỷ lục vào năm ngoái và thế giới đang đi chệch hướng trong việc giới hạn tình trạng gia tăng nhiệt độ. Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết đang đặt mục tiêu COP26 có thể thành công thúc đẩy thế giới hạn chế sự gia tăng nhiệt độ trung bình toàn cầu ở mức khoảng 1,5 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp và đạt được mức phát thải carbon ròng bằng 0 vào năm 2050. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.